Lời đầu tiên cho NK.LUCK Việt Nam xin gửi lời chào đến tất cả các bác sĩ và tất cả các chị đã tham dự trong cái buổi sáng ngày hôm nay. Xin cho nhau một ngày mới và một tràng vỗ tay có được không ạ? Cảm ơn Quang Mạnh Mã cho NK.LUCK được tổ chức một cái buổi sinh hoạt kỹ thuật ngày hôm nay tại đây. Lời đầu tiên thì cho NK.LUCK sẽ cảm ơn tất cả các anh chị đã dành thời gian buổi sáng này, một cái buổi sáng rất là tốt lành mát mẻ trong cái không gian này. Và kính thưa các anh chị, khi các anh chị nhìn lên trên cái background của chương trình, các anh chị sẽ thấy một cái thương hiệu là KISHORE Academy. Thì năm ngoái NK.LUCK Việt Nam được may mắn được đồng hành cùng với KISHORE để phân phối là nhà độc quyền của thương hiệu KISHORE tại Việt Nam. Và khi sở hữu cái thương hiệu KISHORE tại Việt Nam thì KISHORE đã mong muốn mang đến nhiều cái cơ hội hơn cho những cái cộng đồng nha sĩ tại Việt Nam, từ những cái chương trình Academy bao gồm như là ICOP. Ở đây thì có bác Ân cũng là người đã từng trải qua những cái chương trình của ICOP và đang để nâng cấp level hơn trong cái ICOP Lecture để chia sẻ đến với cộng đồng nha sĩ Việt Nam. Và cũng chính vì vậy thì mỗi năm thì bên KISHORE cũng phối hợp cùng NK.LUCK để mang những chuyên gia nước ngoài về để cùng với NK.LUCK chia sẻ đến cộng đồng nha sĩ những cái chủ đề, những cái chuyên môn trong KISHORE Academy. Và ngay buổi sáng ngày hôm nay, buổi sinh hoạt kỹ thuật này, một lần nữa xin dành một tràng vỗ tay cho người bạn của chúng ta, diễn giả Dr. KISHORE có chủ đề thời đại của bảo dưỡng hay chị Phong ạ. Và luôn luôn có một cái người đồng hành đi chung với Dr. KISHORE, cũng là cái người cũng đã lớn lên từ ngôi trường này. Xin mời bác sĩ Hồng Ân sẽ cùng đồng hành và phiên dịch. Và đây hai người sẽ buổi sáng này sẽ cùng đồng hành với tất cả các anh chị trong gần như 3 tiếng. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là NK.LUCK Việt Nam sẽ tổ chức cái buổi sáng này. Tuy nhiên là trong cái buổi sinh hoạt kỹ thuật này thì cái phần diễn giả hay là team rep như thế nào thì là do hai diễn giả sẽ phối hợp với nhau để có cái thời gian nghỉ. Và ở bên ngoài thì bên NK.LUCK đã chuẩn bị sẵn sàng những cái team rep để các anh chị có thể enjoy vừa được kiến thức từ diễn giả, enjoy những cái phần quà nho nhỏ từ những cái phần ẩm thực mà đội ban tổ chức của NK.LUCK đã chuẩn bị. Và thêm một món quà nho nhỏ nữa là để trải nghiệm những cái sản phẩm của KISHORE từ thương hiệu KISHORE thì bên NK.LUCK có một món quà dành cho tất cả các anh chị tham gia buổi sáng ngày hôm nay. Đó là cuối chương trình, sau khi kết thúc cái buổi sinh hoạt kỹ thuật này xong thì các anh chị sẽ ra khu vực bàn check-in để bên NK.LUCK sẽ gửi đến cho chúng ta một món quà nho nhỏ. Một lần nữa, không có thời gian lâu, xin dành buổi sáng này cho hai vị nhà của chúng ta là bác Dr. KISHORE và bác Hồng. Xin cho một tràng vỗ tay. So first of all, I would like to thank Vietnam for having me here. So thank you, Odontology Institute of Ho Chi Minh, Mr. Robert Koch of NK.LUCK, and Dr. Hồng, the Dean, Dr. Kha, for having us here. It's a pleasure being in Ho Chi Minh. Thank you. KISHORE cảm ơn đến tất cả hỗ trợ viên tại ngày hôm nay và cảm ơn đến công ty NK.LUCK và trường đại học y dược thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là cảm ơn chuyên khoa, bác sĩ khoa, giáo sư, tiến sĩ khoa đã tạo cơ hội để các thầy đến đây và chia sẻ những cái chuyện này. So today's lecture is called Maintain or Perish. Optimizing implant sustenance and orthodontic treatments. Bài thuyết trình hôm nay và chia sẻ hôm nay của bác sẽ có chủ đề là bảo dưỡng hay gì Phong, vậy là sao thì tối ưu hóa, làm sao để có thể tối ưu hóa được cái sự cộng tải của cái implant và cái kết quả của cái điều trị trị nhanh. I know that implants and orthodontics are a big thing in Vietnam. Everybody is into learning implants and placing implants. But if you don't
maintain the implants that you put in, this is what is going to happen for your implant. Tôi biết là chỉnh nhang hay là implant đó là hai cái mảng rất là hot ở Việt Nam, và tất cả bác sĩ nha khoa ở Việt Nam cũng rất mong muốn thực hiện implant chỉnh nhang. Tuy nhiên nếu mà việc thực hiện implant chỉnh nhang rất tràn lan và mình không có cách để mà bảo dưỡng, không có cách để mà duy trì, thì hãy nhìn bức tranh một bức tranh trên trải mũi. Các bạn có thể thấy đó là hình ảnh khói, nghĩa là sữa răng tay nếu mình không duy trì, và nếu mình duy trì mình bảo dưỡng nó thì một cái mảng xanh sẽ xuất hiện. I would like to start by telling you there's birth, there's death, and in between there's maintenance. This applies to all the fields, including implants and orthodontic treatment. Có một câu nói rất nổi tiếng là có sự sinh ra, có sự diệt vong, và giữa nó chắc chắn là sẽ cần có sự duy trì. Thì tất cả các sinh sống, tất cả những cái sự vật hiện tượng đều tôi thấy lúc này cũng như là về chỉnh nhang, nếu mình không giữa hai cái giai đoạn này mình không có duy trì nó thì cái việc cái việc diệt vong nó sẽ diễn ra sớm. I want to ask you all a question. What is the first thing that comes to your mind when I tell the word dental plaque? Cái điều đầu tiên xuất hiện trong suy nghĩ của quý anh chị ở đây là gì? Khi mà nói về cái mảng bạc nha khoa, các anh chị ở đây có suy nghĩ điều đầu tiên khi mà suy nghĩ khi nhắc đến cái mảng nha khoa là gì? Để mời các bạn. Dr. Hải đang talk about dental plaque will make it not clear. Not clear. Yes. Okay. Gingivitis also. Anybody else? When you hear the word plaque, what comes to your mind? I will. Yeah, you can, even they can show up the answers. Dạ đúng rồi. Don't be shy. Chia sẻ. Bữa chị Hưng em thì nó sẽ gây mất thẩm mỹ, đồng thời là nếu mà cái mặt lâu ngày thì nó sẽ gây nhiễm màu ra. It will make the teeth like the earthy or Not clean, yes, dirty, not clean. Not aesthetic. Right. Right. So, first of all, let me tell you, for a patient, when you tell the word plaque, this is what they feel. Soft, white deposits on the teeth. That is what the patients think is dental plaque. Cái dấu hiệu đầu tiên mà một bệnh nhân có thể thấy đó là cái cục màng bám, cái lớp mềm nó dán vào trên bề mặt, một lớp mềm màu trắng đánh đục nó dán vào trên bề mặt của răng. But what you people will not realize is, even a teeth that looks clean can be fully covered with plaque. Hay là trên bức ảnh phía bên trái phía trên đó thì thậm chí ở trong trường hợp mà mắt thường nhìn vô không có những cái màng bám mềm màu trắng đục đó, tuy nhiên ở trên cái bộ răng này chưa chắc là nó không có màng bám. That is because plaque is invisible to naked eye. You cannot see plaque. Đó là tự vì là cái màng bám nó không có thể thấy được, nên nó là khi mình nhìn vào một cái bộ răng như vậy mình không thể nào nhìn được có màng bám hay không. If you apply disclosing solution, even clean looking teeth like this can be covered with plaque. Như chúng ta bên phải phía trên thì khi mình nhuộm màu, sử dụng cái thuốc nhuộm màu màng bám thì cái những màng bám khi mình không nhìn thấy nó đã xuất hiện lên. You can see this person is brushing his teeth because this area is clean, this area is clean, this is clean, this is clean.
clean. That shows that he is brushing, but still this area around the tooth jewelry here and interdentally there is plaque. So just brushing does not mean that your teeth is fully clean of plaque. Như ở trên hình thì có thể thấy một số răng á, thì không có bám cái màu của thuốc nhuộm màu mà bám, nghĩa là những vị trí đó bệnh nhân đã vệ sinh sạch. Tuy nhiên ở một số vị trí thì nó vẫn tồn tại những cái mảng bám thông qua việc đó là cái thuốc nhuộm màu bám, đặc biệt là những vị trí như là ở vùng kẽ răng. Thậm chí là bệnh nhân có nói mình là bệnh nhân đã chảy răng rồi, sạch rồi. Tuy nhiên á, là nếu mà chảy răng không đúng thì mảng bám không tồn tại trong miệng. Especially in the interdental area and in the sulcular epithelium, plaque is your invisible enemy. Đặc biệt là hai vị trí thứ nhất là vùng kẽ răng, là vùng chen răng, chỉ có một răng, nó có một vùng gọi là vùng kẽ răng, và vùng thứ hai là vùng NK.LUCK. Thì những cái vị trí này nó rất dễ bám mảng bám và nó không nhìn thấy được. So this plaque is like a vault or a safe. It's a bunker. This plaque is like a vault or a bunker for the bacteria. Sorry. It's a vault or a safe for the bacteria. It protects the bacteria like a vault protects it. Thì cái việc mà cái việc vệ sinh thì is it like oral hygiene? It is good oral hygiene like your teeth. It's good No, it's not about the oral hygiene. The plaque biofilm is going to protect the bacteria like a vault or a bunker protects the people. Cái mảng bám ấy, thì nó sẽ bảo vệ, nó là cái môi trường để cho vi sinh vật, để cho vi khuẩn, sinh sôi nảy nở. Thì nó giống như cái cửa trên á, nó giống như cái cửa cái sắt á, thì nó sẽ bảo vệ rất là bảo vệ vi khuẩn ở ngoài an toàn, mình không thể sao mà. All of us have more than 750 kinds of bacteria in our mouth. 50 types of bacteria. 70 And 50 types of bacteria in our mouth. 750 loại vi khuẩn trong môi trường miệng. The number is in trillions, billions or trillions. The bacteria numbers. Cái số lượng vi khuẩn thì nó sẽ nhiều hơn nữa và nó sẽ tăng. Majority of the bacteria we need for our general health. Hầu hết những cái loại vi khuẩn thì cần thiết cho cái sức khỏe tổng quát của mình. There are only about 20-30 bacteria which are harmful. Chỉ có khoảng từ 20-30% những loại vi khuẩn là gây tác hại xấu đối với sức khỏe. Even those bacteria are found in our healthy mouth. But the thing is, these bacteria levels are suppressed. Even the bacteria, the disease-causing bacteria are always even in the oral cavity, even in a healthy person. But their numbers are very less. Thậm chí là những vi khuẩn khi mà tồn tại trong cái môi trường miệng sạch đó, thì nó vẫn có khả năng là tăng. When the plaque biofilm covers the teeth, this environment becomes anaerobic, that is lack of oxygen happens. Cái nặng cái đường nét nước nét màu xanh để hiện ra đó là một cái lớp màng sinh học, nó sẽ bảo vệ cái môi trường phía dưới là vi khuẩn, sẽ làm cho vi khuẩn ở dưới nó sẽ có một môi trường thuận lợi để sinh sôi. When there is no oxygen, the anaerobic or the disease-causing bacteria rise up in the oral cavity. Thì cái môi trường này là môi trường yếm khí, là môi trường không có oxy, thì
những cái vi khuẩn mà gây hại cho cơ thể đa số là những vi khuẩn mà thích môi trường nhiễm khí. Thì khi mà ở cái môi trường này được bảo vệ bởi lớp màng sinh học thì nó sẽ bắt đầu sinh sôi nảy nở nhiều hơn. That is why it is important to remove this plaque biofilm. Đó là một điều rất là quan trọng khi mà mình cần thiết phải loại bỏ cái lớp màng bảo vệ ở trên. If you take these stones inside the water and feel it with your finger, what do you feel? Khi mà bạn cầm cái viên sỏi ở dưới cái nước này, dưới suối này lên và mình xoay trên cái ngón tay ấy, mình cảm giác như thế này. Yes, it's like slippery. Slippery. Yeah. Yes. And the same applies here. Water is hitting the rock for a long time, but if you feel your fingers here, it will be slippery. Nó cũng tương tự đối với hình ảnh bên phải, thì khi mà mưa, khi mà những cái nước ở trên trời rơi xuống ở trên một cái bề mặt trong một thời gian lâu thì cái bề mặt này khi mình sờ lên trên thì nó rất là trơn. That slippery layer is nothing but your biofilm. Cái lớp này thực chất nó là lớp màng sinh học luôn, nhưng nếu mà so sánh với lại mình wherever in the nature there is a non-shedding surface, moisture, that is water, and nutrition, you will have biofilm. Nếu một bề mặt nó không được gọi là sạch, nó khô ráp, còn là môi trường ẩm ướt, còn với cái dưỡng chất dinh dưỡng thì tạo ra một cái lớp gọi là màng sinh học. This biofilm corrodes your pipes. This forms biofilm on your teeth. This is the same biofilm that is found on this rock. Thì những cái hình ảnh trên đây thể hiện là những cái lớp màng sinh học ở những cái môi trường khác nhau, ví dụ là trong ống nước hay là ở giữa là ở trên tăng, thứ ba là trên cái viên sỏi như hồi nãy có hình dung. So remember, non-shedding surface, moisture plus nutrition is equal to biofilm anywhere in the world. Nếu mà một môi trường mà nó trái ngược lại với lại ba cái trường này là một môi trường bề mặt nó sạch, nó ít ẩm ướt, nó ít cái dưỡng chất thì với lớp màng sinh học nó sẽ khó để hình thành. This is the same biofilm that forms a layer on your dentures, implants and prostheses. Đây là những cái lớp màng sinh học nó hiện diện trên những cái bề mặt của bộ hình trên lên. Đây là những cái bộ hình vàng hàm trên lên ở những cái mối lại trên lên dưới. Look at this very closely. Now look at this water pipe. There is no difference. Hãy nhìn vào những cái hình ảnh của cái bộ hình vàng hàm trên lên và những cái hình ảnh ở bên cái cống nước để trải những cái trên đây thì nó tương tự nhau lắm. If there is biofilm, it will damage the prosthesis. Những cái lớp màng sinh học này nó bám ở trên bề mặt bộ hình rất là dễ dàng trong một vệ sinh. If it is only the prosthesis, it is okay. You can take it, clean it, put it back again in the patient. Nếu mà là cái bộ phận đó có thể tháo ra được thì ok, mình tháo ra cái xong mình vệ sinh xong mình lại treo vào trong miệng. But what happens when it is in the patient's mouth? Your prosthesis implants will go for failure. Nhưng mà ở những bộ phận trên đây thực chất là đâu có tháo được, nó tồn tại trong những của bệnh nhân trong một thời gian lâu. Và hãy nhìn những cái hình ảnh này khi bệnh nhân đến tái khám thì những lớp màng sinh học để bạn có trên rất là nhiều. The patient would have spent millions of Vietnamese dong for treatment, but when it fails like this, it is not happy for the patient and the dentist. Thì bệnh nhân đã phải trả một cái số tiền rất là lớn để mà chi trả cho những cái loại hình điều trị này. Tuy nhiên những cái vấn đề này diễn ra thì thực chất nó rất là đáng buồn đối với cả bệnh nhân cũng như là y sĩ điều trị. Whose responsibility it is to maintain this?
Vậy thì ai là người có trách nhiệm để duy trì những cái mô hình trong miệng của nhân? Ai nhỉ? You can shout out the answer. Dạ, các bác sĩ. Doctor, I am topic that home dentist and patient. Excellent. Both dentist and patient. But 95% responsibility is on the patient. Why? Because we can't clean their teeth every day at their homes. They have to maintain it. So more responsibility is on the patient. Bác sĩ Hà Anh có chia sẻ lại thầy là cả hai bệnh nhân và nha sĩ đều có trách nhiệm trong cái vấn đề này. Tuy nhiên bệnh nhân là người chiếm đa số, chiếm 90% cái trách nhiệm, nhưng mà duy trì những cái mô hình này từ việc trước đó là mình bác sĩ đâu có thể nào mà ngày nào cũng tới nhà bệnh nhân để vệ sinh cho bệnh nhân được, thì cái đó là trách nhiệm của bệnh nhân là chủ yếu. But we can't escape the dentist responsibility. It is our responsibility to tell them that there is a risk if you don't maintain, teach them how to clean and give them the right cleaning device. Tuy nhiên, bác sĩ nha khoa không có thể nào trốn tránh trách nhiệm của mình được. Bác sĩ nha khoa cần phải là người, tại vì bác sĩ nha khoa có kiến thức mà, cần phải là người chia sẻ, cần chỉ bệnh nhân để mà vệ sinh những khu vực này để duy trì nó lâu. This plaque biofilm is like a city in itself. Thì cái này trên này là cấu trúc của cái hàng sinh học. Like how you have goalkeeper, defender, midfielder in a football team, you have persisters, dispersers, wall formers, different roles for different bacteria in the plaque. Thì cũng giống như là một cái ở thầy so sánh, cũng giống như là một cái đội bóng vậy đó, thì sẽ có những cái chức năng, những cái nhiệm vụ khác nhau của mỗi người. Ví dụ là hậu vệ, tiền đạo, thì ở trong cái lớp mảng bảng, lớp mảng sinh học cũng sẽ có những cái thành phần, nó có những chức năng, nó có những cái function khác nhau. And these bacteria even talk to each other through communication channels. Thì những cái vi khuẩn, những cái thành phần này nó có khả năng tương tác, có khả năng giao tiếp với nhau. They don't speak with words like what we do, but they speak with chemical signals. It is called quorum sensing. Thì những cái thành phần này không có giao tiếp bằng ngôn ngữ, bằng từ ngữ, mà nó giao tiếp bằng những cái yếu tố hóa học. So the plaque biofilm is invisible and intelligent. Vậy thì cái màng sinh học nó là một cái lớp màng không thể nhìn thấy được. Invisible này. Intelligent. Và rất là thông minh. If left alone, this plaque is going to form this matrix. Thì những cái thành phần này nó liên kết với nhau, nó có khả năng giao tiếp mà, thì nó liên kết với nhau tạo thành một cái hệ thống rất là lớn như vậy. So it is our duty to disrupt this plaque matrix, break the plaque matrix. Thì đó là cái nhiệm vụ của mình, của chính cái người bệnh, là cần phải làm xáo trộn cái hệ thống matrix này. It takes 48 hours or 2 days to form this plaque matrix. Nó vốn hết 48 tiếng, cụ thể là 2 ngày để mà hình thành cái hệ thống matrix này. So every day we have to break this plaque matrix. Vậy thì mỗi ngày mình cần phải làm xáo trộn cái hệ thống matrix này. This we can do by brushing, flossing, interdental brushing, etc. Vậy thì vệ sinh là vệ sinh bằng cách là chải răng, sử dụng chỉ nhân khoa, để mà làm xáo trộn cái hệ thống matrix. Today we are speaking about implants. So if you don't maintain this, even your implants can fail like the natural teeth that they did. Thì hôm nay cái chủ đề thầy cũng muốn nhắm tới là
im lên. Tuy nhiên nếu mà không có thực hiện việc làm sạch trụ hệ thống răng này thì ngay cái răng bình thường nó tự nhiên còn bị mất muốn gì một cái lên. First of all, why did the patient have an implant in the first place? That is because they didn't maintain their natural teeth, so they lost it because of either tooth decay or periodontal disease. Vậy thì lý do tại sao mà bệnh nhân cần phải thực hiện điều trị implant, đó là do là bệnh nhân bị mất một cái răng. Thì tại sao mất một cái răng? Từ vì răng bị sâu, từ vì răng bị viêm nha chu nên nó cần phải mổ để thế mà một cái implant. When your God-given natural teeth also can be destroyed, the same applies to implant. If you don't maintain implant, even that is going to fail. Thì cũng giống như Thượng Đế đã trao cho mình là một cái răng tự nhiên thì cũng có thể là sẽ phá hủy nó. Thì khi đây một tương tự vậy, nếu mà mình không có duy trì, không có hủy nó thì nó cũng sẽ bị thất bại. In today's lecture, we are going to see what precautions we are going to take before implant placement, how to maintain the implant, and if something goes wrong, how do we take care of that implant. Thì chủ đề hôm nay khi nhắm tới implant thì sẽ có 3 phần chính. Phần thứ nhất đó là trước khi điều trị implant cần phải làm gì, thứ hai là trong suốt quá trình điều trị implant cần phải làm gì, và sau đó quan trọng nhất là cần phải thực hiện những cái việc gì để mà có thể điều trị implant trong thời gian lâu. Even before you place the implant, first you have to see what are the risks involved in that patient. Thậm chí trước khi cái việc điều trị implant, khám implant diễn ra thì cần phải biết được là những cái nguy cơ của cái bệnh nhân đó gặp phải khi mà làm implant là gì. If the patient is having periodontal pockets in many teeth, that is the first risk factor. Một trong những cái nguy cơ cao khi mà phát hiện trong bệnh nhân đó là những cái túi nha chu xuất hiện ở nhiều răng, thì đó là một trong những cái nguy cơ rất cao và nguy hại trong việc điều trị implant. Even before you place the implant, first the periodontal treatment for the pockets have to be taken care. Trước khi điều trị implant thì cần phải điều trị viêm nha chu, cần phải điều trị những cái túi nha chu ở trong bệnh nhân để trở lại tình trạng bình thường. If the patient is having pockets greater than 5 mm or bleeding on probing, first that issue has to be addressed. Nếu mà trong môi trường bệnh nhân có những cái túi nha chu trên 5 mm chảy máu thì sưng viêm thì cần phải điều trị những cái vấn đề đó trước khi điều trị này. If patient is having aggressive periodontitis, we should have a supportive periodontal therapy with shorter intervals, like 3 months once we have to see the patient. Nếu mà khi điều trị viêm nha chu đã diễn ra xong rồi, tuy nhiên thì cũng cần phải tái khám định kỳ bệnh nhân trong một thời gian ngắn, ví dụ như 3 tháng để mà theo dõi cái tình trạng nha chu bệnh nhân. If you go ahead with the implant placement without taking care of these things, it is bound to fail. Nếu mà mình đi thẳng đến việc điều trị implant mà không có thực hiện những cái việc này thì đương nhiên cái nguy cơ cái implant thất bại là rất cao. So these are the risk factors for implants. First is history of periodontal disease. Đây là cái nhóm nguy cơ đối với điều trị implant. Thì cái đầu tiên đó là cái bệnh sử của vấn đề viêm nha chu. Bleeding on probing. Cái chảy máu nướng thì là thông thường chảy máu nướng. Probing depth more than 5 mm pocket. Cái độ sâu của túi lớn hơn hoặc bằng 5 mm. Age. Tuổi. Susceptibility to periodontitis, like if they have smoking, if they have diabetes or family history, so that is susceptibility to periodontal disease. Cái độ nhạy đối với bệnh viêm nha chu, ví dụ như là bệnh nhân có những cái thói quen ví dụ là hút thuốc hay là bị bệnh đái tháo đường hay là những cái tiền sử của các thành viên trong gia đình.
supportive periodontal therapy, những cái điều trị như chú trước đó, bone quality, chất lượng của cái xương hiện tại, and the type of prosthesis or crowns that you are going to give. và những cái dạng bộ hình mà mình muốn chỉ định cho bệnh nhân là gì. If these things are more, it is more risk, and if it is all under control, it is safe. This is a risk model. Nếu mà những cái con số này nó nằm ở phạm vi là màu đỏ thì đương nhiên nó nằm ở nhóm nguy cơ rất là cao. Còn nếu đi càng gần sát tới màu vàng và tới trung tâm luôn là tới màu xanh thì nó là những cái khu vực an toàn. So even before you place implant, you have to take all these risks into consideration. Vậy thì trước khi điều trị tấm implant thì cần phải cân nhắc, cần phải nghiên cứu những cái phân tích những cái nhóm nguy cơ này để mà điều trị implant chỉ ra thành công. So now we are going to see the difference in anatomy of a natural tooth and gingiva and an implant and gingiva. Like what are the differences? Vậy thì ở cái hình ảnh này thầy muốn so sánh lại cái cấu trúc giải phẫu của một cái răng tự nhiên, cái mô gia chu xung quanh là như thế nào, cũng như là cái mô gia chu xung quanh trên đây là như thế nào. You all can see that in this circular epithelium area, you have connective tissue fibers which run vertically, also horizontally. So it is like crisscross. Thì ở cái vùng ấy cái núi thì sẽ có những cái dây chằng nó bám theo hướng ngang cũng như hướng dọc, nó đang chiếu nhau tạo ra một cái hệ thống dây chằng như thế này. And in implant you have only vertical, no horizontal. Còn đối lại implant thì những cái dây chằng này nó chỉ bám theo hướng dọc, nó không có những cái dây chằng bám theo hướng ngang. So what do you think? Whether this crisscross is more strong or just vertical is strong? Vậy thì quý thực tập viên ở đây có suy nghĩ gì đối với cái hệ thống dây chằng bám chằng chéo ngang chạy dọc với cái hệ thống dây chằng chỉ có xuất hiện là dây chằng chạy dọc thôi, thì quý thực tập You can shout out. You can shout out the answer. Which is more strong? Crisscross, vertical? Dr. Nam told us horizontal ligament is better than vertical. Yes, because you have two directions, horizontal, vertical. So when this interlocks, there is more resistance to disease progression. Nó rất là quan trọng. Tưởng tượng đó là khi mà có cả dây chằng bám ngang và dây chằng bám dọc thì nó sẽ đang chéo nhau tạo thành một cái hệ thống, một cái gốc nó rất là vững chắc để mà duy trì cái sức khỏe lành mạnh của chúng ta. So your infection in the implant spreads quicker than natural teeth. Vậy thì cái mô nha chu xung quanh của cái implant thì nó không có khỏe, nó yếu hơn cái mô nha chu xung quanh cái đó tự nhiên. Don't ever think implant is a permanent solution. It is a fixed solution. But if you don't maintain, your implant can also fail. Vậy thì cái điều trị implant nó là một điều trị rất là tốt đối với bệnh nhân. Tuy nhiên nếu mà mình không duy trì, không phải điều nó thì nó cũng sẽ thất bại. So maintain your implant or perish. Understand that. Vậy thì việc duy trì hay là mình để cho nó tự diệt vong thì cần phải cân nhắc như này. There are many differences and advantages for your natural teeth, and there are many disadvantages for the attachment in your implant teeth. Yeah. More advantages for natural teeth and gingiva, and less advantages for implant. Thì cái mô núi xung quanh cái răng tự nhiên thì nó đã khỏe hơn cái mô núi xung quanh cái implant. Your implant sulcus is very small in natural teeth. Cái keo xung quanh cái răng tự nhiên, cái núi xung quanh răng tự nhiên thì nó non hơn
In implant, your abutment length determines how much sulcus you have. Còn cái khe nú đối lại cái implant á thì do là nó có một cái bất mình nó có muốn nối với lại cái bên dưới lên trên nên là cái khe nú nó rất là sâu. Then as I told you, this is more strong fibers, this is weak fibers. Nên là khi so sánh cái mô nhân chu xung quanh cái răng tự nhiên với lại cái răng implant thì cái mô tự nhiên, mô nhân chu xung quanh răng tự nhiên nó chắc khỏe hơn mô nhân chu xung quanh cái implant. Natural fibers will have a lot of nerve supply and blood supply. Cái mô nhân chu xung quanh cái răng tự nhiên thì nó được nguồn máu cung cấp thần kinh bảo vệ, còn cái mô nhân chu xung quanh cái implant thì nó ít hơn. Any infection, you can feel easily the pain and the bleeding. Thì những cái dấu hiệu của bệnh lý khi mà diễn ra ví dụ là bị nhiễm khuẩn đi thì cái mô xung quanh mô nhân chu xung quanh cái răng tự nhiên thì mình vẫn có thể cảm giác được dễ dàng hơn để cái hệ thống thần kinh là bảo hộ hơn. In this, it is a non-living attachment, so your infection spreads quickly without you realizing. Còn mô nhân chu xung quanh cái implant đó thì nó trơ hơn, nó không có nhiều máu trên môi trường, cho nên là nó rất dễ bị ảnh hưởng, nó rất dễ bị nhiễm trùng. In this, you have different designs of fibers, like circular fibers that go around the tooth, oblique fibers, horizontal, vertical, more kinds of fiber attachment in natural, whereas very limited number of fibers in the implant. Xung quanh răng tự nhiên thì có rất nhiều cái sợi, thì có cái sợi bám xung quanh cái vùng cổ răng, có những cái sợi bám nghiêng, bám dọc thì nó đang chéo nhau tạo ra những vùng nhân chu nó chắc chẽ hơn vùng nhân chu xung quanh cái này. Natural fibers adapt better for occlusal forces, biting forces. They can adapt. The periodontal ligament can adapt. But in implant interface, there is no adaptability because your bone is fused to the implant. Thì những cái lực, ví dụ là lực cắn hay đối với những cái lực cắn mặt thì cái việc mà có những cái dây chằng, có những cái sợi như vậy đối với răng tự nhiên thì nó sẽ giúp khắc phục, giúp điều hòa cái răng tự nhiên hơn là một cái implant. Khi mà có những cái lực cắn nó lên trên cái implant thì hầu hết là nó sẽ bị thẳng vào trong cái implant. So the take home point from this is your natural teeth interface will have better defense. Your implant requires more care. Dạ, vậy thì đối với cái răng implant thì mình cần phải chăm sóc, cần phải bảo dưỡng nó nhiều hơn của răng tự nhiên. So now that we know the risk factors and also the anatomy, we go into perio-implant diseases. Vậy thì chúng ta đã biết được những cái nguy cơ, những cái nhóm nguy cơ cũng như là những cái cấu trúc giải phẫu của răng tự nhiên và implant. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi tới cái phần là những cái bệnh lý xung quanh cái việc điều trị implant. So when do we know that an implant is very healthy? It is no signs of inflammation, no bleeding on probing, no probing pocket depth, and bone loss is not there. Vậy thì như thế nào để mình nhận biết một cái implant nó đang ở trạng thái lành mạnh, đang trạng thái khỏe? Thì nó sẽ có những dấu hiệu. Thứ nhất là nó không có những cái dấu hiệu của viêm nhiễm. Thứ hai là nó không có những dấu hiệu của chảy máu ở vùng dưới khi mà mình thực hiện các châm đo ở xung quanh. Thứ ba là không có là tăng cái chiều sâu của cái khe nhà chu xung quanh. Thứ tư là cái mức độ chất lượng của xương xung quanh như thế nào. So this is what it shows. The bone, there is no bone loss, there is no bleeding in this area, and you cannot probe much because attachment is healthy. Thì cái hình ảnh này thì có thể thấy được là chất lượng xương nó rất là tốt, nó không bị mất, cũng như là khi mà thực hiện đo
bằng cái dây chống chân thì nó cũng khó, thì mình nói có một cái kén nó nhỏ, là do là cái hệ thống dây chu nó khá chắc ở vị trí này nên là mình đo nó không chịu hỏi. Can you use a metal periodontal probe to probe the implants? Bạn có sử dụng cái thanh châm để mà đo cái vùng dây chu, cái vùng kén xung quanh cái dây không? Anybody? Yeah? No? Can you use a metal probe in an implant? Yeah. No. If you use a metal probe, it will make scratches on the implant. So if you use metal, it will make it rough, and then plaque will go and stick to that roughness. So don't use a metal probe. Thì không nên sử dụng cái thanh châm kim loại để đo những cái vùng dây chu xung quanh kim bên, vì nó sẽ tạo thành cái tổn thương, nó tạo ra bề mặt kim bên nó không tốt cái trị, thì cái việc mà bán thành ra trên nó rất dễ ra. So you have to use a plastic or a Teflon probe. Thì mình nên sử dụng những cái thanh châm nó bằng nhựa như thế này. Những cái lô túi cái box. The difficulty is if you have bulky restorations, probing becomes difficult. If this is your implant, you're putting the probe. If it's more curved, you cannot reach the place. It will go and hit it there, like this. Cái vùng dây chu hay là cái giải phẫu tuyến cổ răng kim lên đó thì nó có những cái đường cong, nó có những cái khúc thì mình đưa cái thức ăn trong cái cây thân giò dây chu thì nó sẽ kẹt dưới để nó sử dụng cái kim loại. So you have to be more careful while probing an implant area. Vậy thì cái việc mà thăm dò dây chu xung quanh phải thực hiện rất là cẩn thận. So, what are the effects of an anti-infective preventive measure on the biologic implant complications and implant loss? You can just tell the title, then I will speak. Thì một cái báo cáo thì muốn chia sẻ đến hội giáo viên là về những cái phương pháp phòng ngừa kháng, những cái ảnh hưởng của phương pháp phòng ngừa kháng khuẩn trên những cái implant tự nhiên, sinh implant trên những cái biến chứng implant sinh học và những bất implant thì có tác giả là Savi và Simon vào năm 2014. Are they able to hear what you are telling at the back? It's okay. Yeah. Các hội thảo viên ở phía sau có nghe rõ không ạ? Yeah. Right. So this is a 10-year systematic review. That means they have studied many publications that are done over 10 years and they have reviewed the article. So the power of this article is very high. Thì cái nghiên cứu này được thực hiện dạng hồi cứu trong một 10 năm, là một nghiên cứu hệ thống, thì nó chạy ra trong một 10 năm và nó tổng hợp rất nhiều và các nghiên cứu khác nhau, nên cái độ tín nhiệm, cái độ tin tưởng của bài báo này rất là cao. What this study tells is patients who have supportive periodontal therapy, that is after implant placement, who undergo regular care, regular treatment, they have longer survival and success rate of implant. Vậy thì đối lại một cái điều trị implant, cái bài báo này nó kết luận đó là khi mà thực hiện những cái phương pháp bảo dưỡng, những phương pháp duy trì hệ thống dây chu thì cái kết quả việc điều trị implant nó sẽ tốt hơn, tỷ lệ thành công sẽ cao hơn. Patients who have history of periodontitis, even if they do supportive periodontal therapy, their result is slightly lesser.
Thậm chí đối với những bệnh nhân bị viêm nha chung trước đó, nếu thực hiện những cái liệu pháp gọi là support therapy và liệu pháp hỗ trợ nha chung thì những cái implant nó cũng tỷ lệ thành công cũng tỷ lệ hỗ trợ lại những cái implant nó sẽ đơn giản hơn. But patients with peri-implant mucositis and no supportive therapy, the results are very, very poor. Tuy nhiên đối với những cái trường hợp khi implant mà không có thực hiện cái liệu pháp hỗ trợ nha chung này thì những cái tình trạng ví dụ là viêm màng, viêm nha chung xung quanh cái implant nó sẽ diễn ra và tỷ lệ thành công nó cũng sẽ dần. So remember, first you have to measure the risk. Second, you have to maintain the patient's implants regularly. This will ensure success. Vậy thì hai cái bước quan trọng khi mà thực hiện điều trị implant là thứ nhất cần phải nắm được những cái nhóm nguy cơ của bệnh nhân đó. Thứ hai là cần phải thực hiện những cái liệu pháp, những cái phương pháp hỗ trợ nha chung và nha chung như gì nha chung xung quanh implant thì tỷ lệ thành công của implant nó mới cao. Does your college place implants? Các hỗ trợ viên đây có ai là bác sĩ điều trị implant không? Yeah. Yes. Yes. Không bao nhiêu hỗ trợ viên đây điều trị implant? Có thể giơ tay lên. I ask about how many dentists here doing implants. How many of you can raise your hand to place implants? Có hỗ trợ viên bao nhiêu hỗ trợ viên tại đây? Các hỗ trợ viên tại giơ tay. Dạ, em giơ tay đầu tiên ạ. Yeah. Okay. See, first was the risk factor. Now we will see what are the measures to be taken after placing the implant. Thì việc đầu tiên đó là cần phải biết được những cái nhóm nguy cơ là như thế nào. Vậy thì thứ hai là cần phải biết những phương pháp phòng ngừa sau khi làm implant. All the practitioners, including your students, first should be trained to identify the signs of inflammation in implant. Bất kể những cái bác sĩ nào hay là thậm chí là những cái sinh viên nha khoa thì cần phải học đầu tiên là cần phải biết được những cái dấu hiệu lâm sàng để nhận biết là cần phải điều trị diễn ra. After placing the implant prosthesis, every patient should have a X-ray and a baseline level recorded in the sheet. Thì mỗi cái việc điều trị implant sau khi cắm implant xong thì cần phải thực hiện chụp phim để mà có thể xác định được cái vị trí của cái implant nó có đúng không, nó đang ở vị trí nào. During supportive therapy, that is regular follow-up, the type of prosthesis, excess cement, maintenance issue, everything has to be noted down. Thì trong cái liệu pháp hỗ trợ nha chung thì tất cả những cái phương pháp, những cái phương pháp hỗ trợ như là vệ sinh hay sử dụng những cái dụng cụ vệ sinh thì cần phải được ghi nhận. And every follow when they come, the patient comes for maintenance, you have to monitor it with a probe, the plastic probe or the Teflon probe, and take down the values. Thì mỗi cái lần mà bệnh nhân tới tái khám thì cần phải theo dõi cái sức khỏe nha chung xung quanh cái bề mặt cái thăm dò nha chung bằng nhựa. You have to check for plaque, bleeding, probing depth. Cần phải kiểm tra những cái dấu hiệu độ sâu của cái túi xung quanh ở tim lên. Thứ hai là độ máu, thứ ba là độ oxy. And that probing pressure should be very gentle. That is 0.25 newtons. It is approximately your writing pressure. How much you pressure? Only that much pressure you have to apply. Thì cái việc thăm dò nha chung xung quanh tim lên nó cần phải thực hiện với một cái lực rất là nhẹ nhàng, một cái lực rất là gentle. Thì
thì nó so sánh giống như là mình còn viết vậy đó, thì cái lượng còn viết khi mình viết nó như thế nào thì cái lượng cần thêm trong giờ nên xung quanh nó cũng được vậy. We call the condition peri-implantitis if there is redness around the implant and also it is coupled with bone loss. Okay. If it is only redness around the implant, it is called peri-implant mucositis. If it is redness with bone loss, we call it peri-implantitis. Vậy thì những cái vùng đỏ nó xuất hiện xung quanh cái nha chu của im lên, nó được gọi là viêm mạc xung quanh, đây là viêm nha chu xung quanh im lên. Còn nếu trong cái trường hợp mà khi mình thăm dò cái trong nha chu xuống dưới mình thấy rất nhiều đường, những cái dấu hiệu là cái xương xung quanh nó bị mất, thì những trường cộng với cái việc viêm mạc xung quanh thì cái trường hợp này nó là xảy ra là gọi là viêm nha chu, là cái phần xung quanh và tất cả cái phần niêm mạc lẫn cái phần xương. Ông thầy nói là kiểu đó mà có sự tiên đoán được nó có cái mà viêm nha viêm long thì nó hiện tượng trên mạch quấy đó, cái mô viêm mạch xung quanh nha chu được tổng là cái mô mạch thì điều đó thì sẽ Is it a question for me? Yes, she explained about your idea. What she's doing. Oh, okay. So, first to understand if the disease is static or it is progressing, we have to record the values in every appointment. Vậy thì cần phải biết được đó là cái tình trạng nó đang ở cái tuyến ngang hay tình trạng cho nó xấu đi đó, thì bằng cách là mình cần phải theo dõi, cần phải kiểm tra mỗi lần mình khám. This is the only difference between Asian countries and Europeans. We are equally good or better than them in skill, but they maintain the records better. Thì nó có sự khác biệt đối với nha sĩ ở châu Á như nha sĩ ở châu Âu, là nha sĩ châu Á thì thường đó là cái tay nó nhỏ thì cái khả năng skill, cái khả năng kỹ năng nó cao hơn những nha sĩ bên châu Âu. Tuy nhiên là cái việc duy trì với việc bảo dưỡng ở bên châu Âu nó lại cao hơn. So from today, don't just treat your patients in the college, but also maintain the records that will help you in your future publications. Vậy thì từ hôm nay chúng ta đã có cái điều trị tốt rồi, thì cần phải kết hợp với cái việc duy trì cái bảo dưỡng suốt quá trình điều trị, thì những cái kỹ năng, những cái tương lai mình sẽ lại. Once you place the implant, about 2 mm of bone loss is expected in 1 year. That is remodeling. Anything more than 2 mm is disease. Thì cái độ sâu ở phía dưới khi mình đo cái độ mất xương là 20 m trở xuống thì ok, nghĩa là nó đang tái tạo xương. Còn cái việc mà khi mình đo cái chất lượng xương nó lớn hơn 2 thì cái tình trạng bệnh lý nó đang diễn ra đó. So, what can go wrong? First, establish baseline readings. Baseline is on the day of prosthesis, what is the reading that you have to establish. Then, based on patient, have a risk profile. Dạ, vậy thì cái gì nó đang diễn ra là sai thì mình cần phải đánh giá được những cái thứ nhất đó là cần phải xác định được cái establishment baseline reading. Want any clarification? Yes, please explain in detail about established baseline reading. Baseline readings. Yeah. Baseline reading is on the day you have completed the treatment. What are the levels?
That is baseline. Thì nghĩa là ở cái ngày mà đặt kim lên á, đầu tiên thì cần phải xác định cái mức xương nó nằm ở vị trí nào, là cái điều đầu tiên. Cái điều thứ hai là cần phải xác định được cái nhóm nguy cơ tự nhiên. Every patient is different, so you should have a risk profile. Thì mỗi bệnh nhân đều sẽ có những cái nhóm nguy cơ khác nhau, nên việc xác định nhóm nguy cơ của từng nhóm bệnh nhân khác nhau là điều cần thiết. History of periodontitis, aggressive periodontitis, uncontrolled diabetes, and smokers, they are in high risk. Thì những cái nhóm nguy cơ ví dụ như là bệnh nhân hút thuốc hay là bệnh nhân có những cái bệnh đái tháo đường, thì những cái nhóm nguy cơ đó là những nhóm nguy cơ cao. Depending upon risk patients, your follow-up frequency is determined. Thì cái việc theo dõi đối với những cái nhóm nguy cơ đó, follow frequency. Yes. What I can tell is high risk patients every 3 months follow, and normal patients 5 to 6 months follow is okay. If patient everything is stable, excellently maintaining, every 1 year follow-up is okay. Thì nếu mà trường hợp mà bệnh nhân có kỹ năng, có cái kiến thức về duy trì tình trạng tốt ấy, thì cái thời gian, cái khoảng thời gian follow-up có thể kéo dài ra, có thể là 3 tháng, có thể là 6 tháng, mà bệnh nhân có thói quen tốt, duy trì tốt, có thể là 1 năm, 2 tháng cũng được. Yeah, that is the same slide what I told you. Cái slide này nó cũng được luôn. Yes. So whenever you place an implant, your patient profiling starts even before placing the implant. Thì cái việc mà bạn duy trì phòng ngừa thì trước khi đặt implant cũng cần phải có rồi. As I told you in my opening slide, first there is birth, then there is death, in between there is maintenance. Thì như ở cái câu nói đầu tiên, ở những cái slide đầu tiên mình đã nhắc tới là cái giai đoạn giữa cái việc mà sinh ra khi mà chết đi á, là nó có giai đoạn là duy trì. So your primordial prevention is before the placement of implants, identify the risk factors. Thì ở cái đầu tiên là mình cần phải thực hiện những cái phòng ngừa, những cái biện pháp duy trì trước khi việc implant. After the placement of implant, it is primary prevention, where you try to prevent the disease. Thì cái nhóm ở phía giữa là primary prevention, nghĩa là sau khi mình đặt implant rồi đó, thì cái việc duy trì, cái việc phòng ngừa cần được thực hiện để mà có thể duy trì, để có thể phòng ngừa được những cái bệnh lý có thể diễn ra trong suốt quá trình thói quen của mình. But if there is already disease, you treat it and you try to prevent it from coming again. That is secondary prevention. Nhưng mà sau khi những cái vấn đề ví dụ bệnh lý diễn ra, thì cái việc phòng ngừa được gọi là phòng ngừa cấp 2. Then comes the last, tertiary prevention. If there is already bone loss, you do bone grafting or soft tissue enhancements. So this comes in the final stage, that is tertiary prevention. Thì ở cái nhóm cuối cùng, cái nhóm phòng ngừa được thực hiện bằng những cái biện pháp khi mà xương mất quá nhiều, cần phải ghép xương, cần phải ghép nướu, rất niêm mạc xung quanh để mà duy trì cái implant. So prevention is not the same. There are different stages of prevention depending on different patients. That's why we tell prevention is a continuous process. Vậy là thì cái duy trì cái phòng ngừa của những cái bệnh nhân khác nhau thì nó là khác nhau. Vậy nên là cũng như là những cái giai đoạn nó cũng sẽ khác nhau. Vậy nên thì cần phải theo dõi để duy trì cái việc duy trì diễn ra tốt nhất. So biofilm, after the placement of implant, within 30 minutes your biofilm begins to form.
Thì trong vòng within 30 minutes of your implant placement, your microbes colony and biofilm begins to form. Dạ. Thì trong vòng 30 phút khi mà việc đặt implant diễn ra thì những cái vi khuẩn xung quanh thì bắt đầu nó sẽ hình thành. Your bacteria near the implant is the same as your bacteria in the adjacent natural teeth. Thì những cái vi khuẩn lúc đó xung quanh cái vùng implant để đặt đó, thì nó tương tự với những cái nhóm vi khuẩn xung quanh cái vùng răng tự nhiên ở kế cận. So if the patient has periodontitis in other teeth, there is high risk for peri-implantitis or implant failure. Vậy thì nếu mà những cái răng kế cận, cái vùng gen xung quanh cái răng kế cận đó, nó đang diễn ra tình trạng viêm gen thì cái tỷ lệ thất bại đối với cái việc cắm implant ở trường hợp này nó sẽ cao. So we have to maintain the entire mouth, not just the implant. Dạ. Vậy thì mình cần phải duy trì cùng với bảo dưỡng ở cái bộ nhai, toàn bộ bộ nhai, thay vì chỉ bảo dưỡng một cái implant. Right? So first we'll come to peri-implant mucositis. As I told you, in peri-implant mucositis, only the tissue around the implant is inflamed. There is no bone loss. Dạ. Thì ở cái trường hợp đầu tiên như hồi nãy thầy có nhắc tới là tình trạng viêm niêm mạc xung quanh implant, thì ở cái tình trạng này nó cũng có hiện ra cái tình trạng tiêu xương. There might be bleeding, redness, swelling or pus. Thì nó có nó thì nhiều là việc chảy máu nướu, cái việc ứng, sưng và chảy mủ. Okay. This is the first stage of implant infection. Thì những cái dấu hiệu này là những cái bước đầu tiên của việc nhận biết là cái implant đang bị trùng đang bị ảnh hưởng. But there is no bone loss. Nhưng mà nó không có xuất hiện tình trạng mổ xương. 30% near the implants and almost 60% of the patients with implant have this condition. Khoảng 30 tới 70% implant và 63% bệnh nhân có hiện ra tình trạng này. So as I told you earlier, smoking, diabetes, radiation, all these are risk factors for peri-implant maintenance, peri-implant infection. Thì như những cái slide trước này có nhắc tới cái nhóm nguy cơ đầu tiên là nhóm nguy cơ về hút thuốc, thứ hai là trong liệu pháp điều trị xạ trị, thứ ba là nhóm nguy cơ đái tháo đường. Thì nhóm nguy cơ này là cùng nhóm nguy cơ cao đối với thất bại hay là bị ảnh hưởng đến duy trì tim mạch. But the local risk factors are poor oral hygiene, lack of maintenance and the design of the crown. Ở cái nhóm nguy cơ thứ hai là nguy cơ tại chỗ, thì nó có 3 phần. Thứ nhất là vệ sinh răng miệng, thứ hai là cái thiết kế của bộ phận, thứ ba là thiếu cái duy trì. And even cementation, if there is excess or if the material is rough, that can also cause this problem. Thì những cái ví dụ như là những cái xi măng bám như xung quanh hay là những cái tính chất của cái vật liệu hay là bề mặt thì nó cũng ảnh hưởng đến cái chất lượng implant. So this is a consensus report on peri-implant diseases. What they told is, if biofilm control is less, then more the risk of peri-implantitis. Thì thầy nhắc tới một cái báo cáo, thì trong cái báo này có nhắc tới việc là mình kiểm soát cái màng sinh học kém và việc thiếu duy trì. Aerobic bacteria, that means bacteria that require oxygen,
coccoids and gram-positive cells show that the implant is healthy. Dạ. Thì những cái dấu hiệu ví dụ là những cái viêm khuẩn, yếm khí, và những cái dấu hiệu ví dụ là Hotline cell. Bác sĩ Châu giải thích thêm là cái con viêm khuẩn yếm khí là con nếu có sự hiện diện của con viêm khuẩn Hotline và có những cái tế bào xung quanh thì cái là dấu hiệu cho thấy là cái này nó khỏe mạnh. Anaerobic bacteria like Porphyromonas gingivalis, Fusobacterium nucleatum, Tannerellia forsythia, Treponema denticola. If they are more, that means the implant can go into disease. Thì nếu mà có sự xuất hiện của những nhóm viêm khuẩn ví dụ là Ruborosis, Gingivitis, Nucleatum forsythia, Denticola thì nó sẽ dẫn tới là việc kim này nó không được làm mạnh. I'll continue. Yes. So this is the evidence. If there is previous history of periodontitis, strong evidence, it can go for risk. Smoking and diabetes, yes, there is evidence that they are more at risk. And if they don't control the biofilm or don't maintain, all this will lead to failure of implants. Even if you do the best implant, if these things are not taken care, it can fail. Thì những cái ví dụ là bệnh sử cũng như chú trước đó là cái phần của một dấu hiệu rất là mạnh, hay là những cái ví dụ là bệnh nhóm nguy cơ là hút thuốc, đái tháo đường, hay là việc kiểm soát cái màng sinh học nó kém, việc duy trì nó kém, không có việc duy trì và dưỡng thì cái cho dù mình thực hiện cái implant nó tốt tới độ nào thì cái thất bại của implant cũng có thể xảy ra. There are other minor factors like lack of keratinized mucosa, more cement, genetic factors, systemic conditions like heart diseases and rheumatic arthritis, position of implant, overload of implant, occlusal overload, titanium particles, these also can lead to failure. Thì những cái dấu hiệu tôi thấy có thể khi nó sẽ bị thất bại thì đầu tiên là những cái niêm mạc của sừng hóa bé hơn 2 mm, thứ hai là những cái xi măng dư, thứ ba là những cái yếu tố liên quan đến di truyền, thứ tư là những cái điều kiện quán hệ thống, cái thứ năm là cái vị trí đặt hay là cái thiết kế đặt implant, cái thứ sáu là cái tài lực nhai, thứ bảy là những cái thành phần titanium. So detect the disease early, otherwise it will lead to further complications. Detect the disease early. The earlier you detect the disease, the lesser the chances of complications in future. Thì cái việc mà chẩn đoán ghi nhận được cái tình trạng viêm nhiễm có thể diễn ra sớm, càng sớm thì cái việc đó là quan trọng. So this is where ITOP or individually trained oral prophylaxis comes into picture. Thì đây là cái hình ảnh thể hiện cái workshop, cái việc sâu cho bệnh nhân thấy là theo cái phương pháp ITOP. ITOP nghĩa là individually trained oral prophylaxis, nghĩa là phòng ngừa được huấn luyện cho từng cá thể. Nghĩa là sao? Nghĩa là cái phương pháp này sẽ tập trung làm được cho trung tâm là cá nhân đó mình sẽ hướng dẫn một cá nhân đó để mà vệ sinh răng miệng nó phù hợp với cái bệnh nhân đó. Từ mỗi bệnh nhân, mỗi người sẽ có một cái nhóm nguy cơ, sẽ có những cái tình trạng
khác nhau, nên cái việc mà phòng ngừa đối lại từng bệnh nhân nó sẽ khác nhau. Thì cái bức ảnh này là thầy muốn show ra là cái hình ảnh của việc mà cái triết lý này đang lan tỏa, là đang show cho mình thấy là cách để có thể kiểm soát mẹ bán ở trên miệng cái những đó. The three pillars of ITOP are acceptable, effective, atraumatic. Acceptable means the patient should easily learn it. Effective, whatever you teach, that should help the patient. Atraumatic, that means it should not harm the patient. Thì ba cái phần cái yếu tố chính của cái triết lý này là cái đầu tiên là cái yếu tố liên quan đến việc chấp nhận, nghĩa là tất cả mọi người đều có thể tiếp nhận được cái kiến thức này một cách dễ dàng. Cái thứ hai là cái hiệu quả, thì cái tính hiệu quả của triết lý này đem tới cho những cái nhóm nhân. Cái thứ ba là cái việc không có gây ham, không có gây chấn thương, không có gây tổn thương. In ITOP, we don't tell the patient, but we do touch to teach. That is, we teach the patient by making them do in their mouth, not just telling instructions and sending the patient. So it is a patient-centered strategy. Thì ở cái triết lý này á, thì mình không có chỉ nói hay là chỉ share, chỉ chia sẻ cho bệnh nhân bằng lời nói, mà bằng hành động, nghĩa là show cho bệnh nhân và chỉ cho bệnh nhân và để cho bệnh nhân làm chuyên nghiệp bệnh nhân. Thì cái phần này đối lại triết lý này được gọi là chạm để dạy, là lấy bệnh nhân làm trung tâm. Instruction to patient is not given on models, but in their own oral cavity with real products. Thì cái triết lý này không có phải là việc mà lấy mẫu hàm để mà biểu diễn, để mà thể hiện là cái cách vệ sinh răng miệng như thế nào, thì mà tập trung vào bệnh nhân để là lấy cái tình trạng của bệnh nhân, những cái răng của bệnh nhân ở tình trạng như thế nào để mà trình diễn để huấn luyện bệnh nhân cách chăm sóc phù hợp. So ITOP can be used before implant for agitating patient, and after the implant to make them learn how to maintain, and after they maintain place the implant prosthesis, how to maintain the crown or the abutment. Thì cái việc kiểm soát mảng bán cần thực hiện cái triết lý ITOP này sẽ thực hiện trong 3 cái phần giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là trước giai đoạn implant, thứ hai là cái giai đoạn sau khi phẫu thuật, sau khi gắn implant, và cái thứ ba là cần phải luyện cả những cái phần, những cái mạo ở trên implant. So just your toothbrushing will not be enough to cater to all the oral areas. You can require a toothbrush or a implant ortho 708 or a floss. You require multiple tools to keep your implant and prosthesis clean. Thì những cái dụng cụ trên cái hình này thầy cũng có show ra cho mọi người thấy là những cái dụng cụ phù hợp để mình sử dụng để vệ sinh, để duy trì một cái phần trên lên, gồm cái bàn chải, gồm có cái bàn chải đơn CS708 và cái bên để kẻ. Thì những cái dụng cụ này sẽ giúp cho cái bộ phận cái lên hay là điều trị nông nghiệp ở trạng thái sạch. What individual tool you use in a patient depends upon the patient. Just the toothbrushing will not be enough. Thì những cái dụng cụ chăm sóc duy trì thì nó phụ thuộc vào mỗi bệnh nhân khác nhau. Còn nếu mình chỉ sử dụng cái bàn chải thông thường thì nó không có đủ. Many people use a powered brush to clean the implant of the teeth. So what we would suggest is use a sonic technology, not the rotating technology for cleaning it. Sonic technology reaches in the gap areas, and also this sonic technology will not cause loosening the screw or the crown.
whereas rotational can be little harsh. Thì rất nhiều những bệnh nhân sử dụng cái bệnh chạy đi, thì đối với những bệnh nhân có cắn implant thì mình sử dụng bệnh chạy đi cần phải có lưu ý là không nên sử dụng những cái loại bệnh chạy mà có chuyển động xoay, nên sử dụng loại bệnh chạy siêu âm, loại bệnh chạy siêu âm. Tại vì ở khi mình sử dụng những bệnh chạy xoay thì nó có khả năng là nó sẽ tạo dẫn truyền những cái xung lực, những cái lực lên trên cái implant thì nó sẽ ảnh hưởng đến implant. Còn cái bệnh chạy điện siêu âm thì nó có những cái lực rất là nhẹ, nó tạo ra siêu âm thì nó sẽ không có ảnh hưởng nhiều đến cái implant. And don't use inter-implant brushes of random sizes. You might damage the implant. So check the correct size of inter-implant brush using a inter-accessible probe. Thì những cái vùng gan, những vùng nhẹ thăng liên quan đến implant và răng tập hay là implant với implant thì nó có những cái kích cỡ khác nhau. Thì ở slide này thì mình nhắc tới những cái dụng cụ để mà có thể đo những vùng gan răng đó để mình sử dụng những loại bệnh chạy nó có kích thước phù hợp. For smaller areas, use a prime size brush. For bigger areas, you use a perio size brush. Thì ở những cái vùng gan răng nhỏ có liên quan đến răng tập thì nên sử dụng những cái em châm đo cái kích cỡ vùng gan răng ở bên tay trái. Còn đối lại những cái răng implant thì do vùng gan răng nó sẽ rộng hơn nên sử dụng cái đo kích cỡ vùng gan răng ở bên tay phải. Some people also use flossing implants, but you have to be very careful. Một số bệnh nhân đi sử dụng cái trị nhân khoa, tuy nhiên cái việc sử dụng trị nhân khoa cần phải rất cẩn trọng. While removing the floss, don't pull through so that it cuts in between. Sử dụng trị nhân khoa không có nên sử dụng lực mặt kéo nó. And please check if the floss threads are frayed or it is bleeding. That means there is a problem. Thì kiểm tra cái trị nhân khoa ở trên bề mặt trị nhân khoa, nếu mà xuất hiện cái máu thì cái vấn đề bệnh lý này diễn ra, có thể diễn ra. So flossing can be done, but there are special implant care flosses with woven fabric. Try to use those. There are special care flosses specially designed for implants. Try to use those for the implants. Có một loại trị nhân khoa nó được thiết kế dành riêng cho cái implant thì nên sử dụng cái loại trị nhân khoa đó trong việc vệ sinh xung quanh vùng implant. Yes. And you have to floss this area, the implant neck. Chúng ta nên vệ sinh cái vùng xung quanh cái vùng ke đuôi, vùng cổ này. You have to the implant neck area. You have to put the implant in this one floss and do like a buttermilk churning like motion like this. Thì như cái hình ảnh cái cổ, cái chai nước ở bên trên thì bên trình diễn thì nó tương tự với lại cổ của implant thì khi mà đưa cái trị nhân khoa sử dụng riêng trên implant thì có thể dùng cái động tác là kéo lại. Normally, patients are okay with using floss, but if they don't use it properly, it is neither effective nor it is not traumatic. It can cause harm. Be careful. Thì cái việc sử dụng trị nhân khoa thì đa số bệnh nhân nào cũng có thể thực hiện được thì nó gọi là có thể chấp nhận được. Tuy nhiên nếu mà không sử dụng đúng thì nó có thể xảy ra một số vấn đề, nó sẽ đi không hiệu quả và gây một số cái tổn thương, gây một số cái chấn thương nếu mà sử dụng sai cách. So it's better to use special inter-implant brushes.
thì nó là tốt hơn, nhưng mà mình phải sử dụng thay thế bằng những cái bàn chải kẻ được thiết kế dành riêng cho những viêm này. These brushes have special plastic coating here, wire. So even if you rub it against the implant, it will not damage the implant. Thì những cái bàn chải kẻ này được thiết kế là vùng lõi nó được bao phủ bởi một cái lớp nhựa nữa, nên nó là cái việc vệ sinh khi mình đưa vào trong những cái vùng da có liên quan đến implant đó, thì nó không gây tổn thương cái bên ngoài implant. This is how you can use them. Cái hình ảnh này là thầy muốn trình diễn về cái cách làm sao mình vệ sinh bằng cái bàn chải kẻ. So it's very easy to use, effective, and no trauma. Thì cái bàn chải kẻ thiết kế là riêng cho implant thì nó có 3 yếu tố như ban đầu nhắc tới, đúng là xử lý tốt. Thì đầu tiên là nó có thể thực hiện được, cái thứ hai là nó hiệu quả, và cái thứ ba là nó không gây chấn thương. And you can use interdental brushes for even cleaning underneath your dentures, implant dentures. Chúng ta có thể sử dụng cái bàn chải kẻ này để vệ sinh những cái vùng ở phía dưới những cái hàm giả. Check, remove the denture frequently and check how the implants are. Some people have the habit, once they place the denture, they never remove it. So there will be infection. So remove it frequently and check how the condition is. Trong trường hợp này thì thầy nhắc tới là những cái hàm giả, hàm chụp trên hai hoặc một số cái implant đơn lẻ thôi, để hỗ trợ cho việc lưu giữ cái hàm giả đó. Thì đối với trường hợp này thì bệnh nhân cần thiết là tháo cái hàm giả này ra để mà kiểm tra xem những cái vùng ở phía dưới đó, nó có sạch hay không. Một số bệnh nhân thì có thói quen là khi mà bạn xì gieo cái hàm giả này thì đeo luôn, không có gì tháo ra hết. Cái này rất là nguy hiểm, thì cần dặn bệnh nhân là cần phải tháo những cái hàm giả này ra để kiểm tra ở phía dưới nó sạch hay không. You have to clean this with a denture cleansing solution once a week, and also you can use water pick, water flosser underneath the dentures. It is excellent to clean it. Thì những cái hàm giả này thì có thể là sử dụng tiếp viên lau làm sạch cái hàm giả một tuần một lần, hoặc là sử dụng những cái tắm nước để sinh ở phía dưới những cái hàm giả này thì nó cũng khá là tốt. This is how a clean denture and a frequent maintenance looks like. If you don't maintain, this is what happens. You have redness everywhere, swelling, pus. So you have to keep it healthy, and also you have to clean this underside of the denture with a soft brush. Thì hai cái hình ảnh này thì muốn so sánh lại ở cái nhóm mà duy trì chăm sóc phòng ngừa tốt đó, thì cái tình trạng là luôn xung quanh rất chắc khỏe, nên cũng như tình trạng như đây nó rất là tốt. Tuy nhiên nếu mà không cái duy trì, không có phòng ngừa, không vệ sinh tốt thì tình trạng ví dụ là sưng, đỏ, chảy máu sẽ diễn ra, thì sẽ làm cho cái implant nó có khả năng thất bại. Cũng như là cần phải vệ sinh tốt những cái phần ở trên implant, những cái phần ở phía dưới dễ lấy mà bạn. Use a water flosser twice daily to clean all these areas underneath the denture. Sử dụng những cái chỉ nhân 3 thiết kế riêng cho cái implant một lần để mà vệ sinh xung quanh cái implant, xung quanh môi môi. Okay. Yeah. Fluorides are good, but more fluorides means there is a controversy. Cái fluor thì nó là tốt, tuy nhiên nếu mà sử dụng nhiều fluor thì nó sẽ gây tranh cãi đó. Excess fluoride can corrode the titanium. So use a regular sodium fluoride toothpaste, but don't use any high concentration fluoride gels. Sử dụng những cái loại nó có hàm lượng fluor, nó có hàm lượng fluor phù hợp, đừng sử dụng những loại có cái nồng độ fluor nó cao. That is the same thing. Okay. Thì cái vấn đề nó sẽ diễn ra như vậy, nếu mà sử dụng những cái hàm lượng fluor nó cao như vậy.
You can also use chlorhexidine gels for the tissue, ultra soft surgical brushes around the implant areas for 1 week after the implant placement. Thì trong vòng 1 tuần sau khi cắm implant thì nên sử dụng thêm những cái lượng chlorhexidine và những cái bàn trải thiết kế dành riêng cho những cái vùng phẫu thuật trong vòng 1 tuần. Gels are more advantageous as they stick to the implants more than mouthwash. So initially you can use gels. Có thể sử dụng thêm cái gel perio để mà bôi xung quanh cái implant. Interdental growth don't use after. Sorry. Interdental growth. You can use. We can use it. You can smear it with the gel and use it. That also can be done. After the implant treatment, right after the treatment should be used The implant will be inside the bone, so immediately you don't need interdental brush. Only when prosthesis cap is placed, then you can use the implant. Bởi vì cái implant nó là thực chất là cái điều trị cắm implant trong xương, nên nó là cái việc sử dụng cái kẻ nó cũng không có cần thiết trong trường hợp này. Chỉ trong những trường hợp là cái hàng giả thì mới cần sử dụng cái kẻ. So what we know now is, if you maintain well, less chances of disease. But if you just don't maintain and still use chlorhexidine, it is not going to give enough result. So you have to remove plaque physically. Thì cái việc duy trì vệ sinh cần được thực hiện. Cái quan trọng nhất đó là cần sử dụng cái phương pháp cơ học để có loại bỏ những mảng bám thay vì là chỉ sử dụng cái phương pháp hóa học. This is how you can use the brushes. This is how you can use the special care floss, what I told you now, around the implant. This can be used. Even you can use floss picks, right? So these are some special flosses. Thì hình ảnh này thì muốn nói là mình có thể show ra cái cách sử dụng để điều trị nhân khoa, cũng như là những cái phần trước để nói thì cái việc sử dụng nhân khoa dành riêng cho cái vùng implant là cần thiết. Cũng có thể mình sử dụng cái cross pick, so we can use cross pick for the implant. Implant it becomes difficult. I would recommend this. This is an elastic floss. You have to go like this. Yeah, it is close. Yes, like super floss. It is elastic floss. Cái chỉ thiết kế là vị trí nên nó là super floss đó. Là nó thường nó là cái chỉ nhân khoa mình chỉ là một cái sợi thôi. Tuy nhiên là cái super floss nó sẽ có một cái đoạn là nó bằng tốt và wood, thì cái đó rất là mềm. Thì khi mà mình vệ sinh bằng cái phần mềm đó ở cái vùng xung quanh cái implant đó thì nó sẽ hạn chế vấn đề thương như xem xét cái phần bề mặt implant, làm cho về là nó cố gắng cái điểm bán thì nó gọi là super floss của an oral. Excuse me, I can explain more super floss for the audience. See implant more detail about super floss, about the floss the design for implant to the organ. Yes. Cái super floss nó có một cái sợi kỹ thước và trên cái sợi kỹ thước nó không bị xốp, thì cái sợi kỹ thước đó giúp cho các anh chị để đưa qua cho mình. Thì các anh chị sử dụng cái super floss này cho bên trong cũng được, mà cho cái dưới bên dưới của mình cũng được, hoặc là những cái vùng cái răng mà nó chắc có thể đưa cái super floss này, mà thì mình sử dụng trong điển hình im lặng với lại của mình dưới lên cái cầu. Nó thiết kế đặc biệt hơn so với cái floss.
floss hay là super floss, cái này có nhiều hãng Eurobox cũng có nhiều. Dạ, em xin giới thiệu là bác sĩ Châu, là giảng viên của trường Đại học Dược, thì cũng là bạn đồng hành với lại em trong suốt chặng đường tiếp cận với triết lý ATOP này. Từ lúc đầu tiên chị Châu nha, từ lúc đầu tiên luôn thì hai chị em đã xét đánh với nhau, cũng như là bộ môn nhà văn công cộng thì cũng xét đánh với nhau về cái triết lý này để đem cái nhóm cộng đồng nha sĩ ở bên Châu này được Việt Nam để cố gắng truyền tải tốt nhất cho mọi người. Cảm ơn bác sĩ Châu. Dạ vâng, dạ cảm ơn bác sĩ Châu vì từ vì thực chất khi mà tập trung nhiều quá vô thì nó có cái đoạn nó bị biết thông tin, ra là rất cần cái thông tin nó cần thiết vậy truyền tải những cái cảm ơn bác sĩ Châu. This is a special floss where a soft fabric will be there. There will be two strings. So this is used to go around the tooth. This is a string, this is a string, this is go around the tooth. This is a soft, elastic. So you have to go in this area and you have to use the floss like this. It will clean this abutment area. Thì cũng giống như nãy giờ bác sĩ Châu chia sẻ thì cái phần ở cái giữa mà mình sốt á thì nó có là có dạng elastic, khi mà mình đưa vô cái vùng ổ kia lên á thì nó sẽ kéo tới cái đuôi, nó có dạng nó mềm mà nó sẽ không gây tổn thương với các cái phần ổ này. Oh yeah. Okay. So that brings us to the conclusion of the first part, that is the implant. So we'll move on to biofilm management. So should we continue or do we need 5-minute break or something? Dạ, quý vận động viên có cần 5 phút cho mình. I'm okay. Up to them. Dạ, một tụi bạn quý vận động viên có cần những break không ạ? Yes, D1. D1 5 minutes. 5 minutes, yeah, that's fine. Yeah. Thank you. Yeah, 2 minutes outside.